những đêm gió lạnh đầu hè, khuê phòng phủ kín tâm tư, nhìn từng hạt mưa xa, thương đời biển sau bao la, để cho cánh hoa héo khô lỡ cùng mái ân xuân thì ngày anh xa vắng phấn son xếp lại trăng dung trăng. Đợi chàng một hai năm hay là cả đời xuân xanh.